cũng trả lời chị này. Tôi lên thì tôi có xin ý kiến của bên của cháu Bảo ấy, ngày năm sinh của nó thế nào để tôi đi xem ngày để chứng đám cưới. Con trai tôi ở nhà tôi không đồng ý lấy, tôi không biết đâu, lấy ngày tháng năm sinh của con tôi cho ông đâu. Ông mới chờ đến khi nào con trai tôi ở nhà thì ông lên. Tới này bố sẽ đón thằng Bảo về làm rể với nhà mình thế này. Đấy. Không phải đơn giản đâu. Lấy được thằng Bảo đó thì tốt đấy. Con à, bố không phải là thế đâu, bố thế đâu, bố thích nhất thằng này đấy. Cháu chào bà. Vâng, cháu ăn nha chị. Cho em bé nhé. Vâng. Cho bà ăn với. Cho bà chi chi. Con ăn đi nhá. Lạnh lắm. Cái Sinh vẫn ngủ à bà? Nó lúc nào cũng thấy cháu ạ. Con này đúng người thật đấy bà nhỉ. Ôi cái chỉ có mấy tháng thôi mà là bảo mệt lúc nào cũng ngủ. Thế bà ở nhà với em bé nhé. Cháu ra vườn với con dâu của cháu nhé. Vâng. Xem mẹ đấy nhá. Em ăn nhá, lạnh lắm nhá. Lạnh lắm con ạ. Bà ôm ấm. Cháu ra vườn các bạn. Vâng. Cái này vừa trồng tốt con nhỉ. Tốt rồi đấy. Bây giờ mình nhổ đi làm lại á con. Được hát cái kia nhỉ con nhỉ. Hát đi cho nó ấy, cho nó khoan chứ. Mẹ xem con dao này hát được không? Không đổi thì lại, đổi thì không nước. Cái này rồi đấy chắc vẫn còn được con ạ. Hát hết đi xong mình kéo lên. Núi con lên nương lên non mới biết non cao, núi con mới biết công lao mẹ thầy. Cha như núi Thái Sơn, mà nghe mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Một lòng thơ mẹ kính cha cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Anh bắt đầu uống thế này. Với con, thế cháu ngủ muộn nhé. Bây giờ mới dậy. Không ngủ đâu. Không ngủ làm cái gì? Nằm trên giường xem điện thoại. Đấy bác về bà bảo ngủ khịt khịt ở trên nhà. Làm đi vào đây hộ bác đi.
giờ bác phát thì cháu theo sau cháu dọn. Đây, con dâu bác vừa làm xong cái này đây, được cái gì? Cháu cũng to cháu cuối này mệt lắm. Thế cháu cào cái cỏ này đi. Nào, lấy cái bụng này là bụng to. Nó to đâu. Làm đi, làm mạnh vào. Làm từ từ bây giờ. Út như kiểu người không ăn cơm ấy. Không giỏi thì bác vào đây mà làm. Đây thì bác phát được thế này rồi còn Ở đấy mà làm, ở đấy thì còn nói nhiều. làm được còn một cái bác. Làm đây, muốn ở đây phải làm. Không được ở không đâu. Này, cào đi nhá. Cái đấy là củ su hào cơ mà. Nó già này rồi còn không cào đi để làm gì? À, nên để mình phải để chứ. Cái đấy là cháu cào. Để mà mình xào ăn chứ. Thì già rồi nhổ ra dây tối ăn làm gì nữa. Đấy, con đã phát được thế này tổng ra bao nhiêu? Nhìn cháu làm lần đầu tiên chắc khó lắm nhỉ? Ở đấy mà nói nhiều thì cháu thèm làm Thế rồi. thì bác buồn cười, cháu làm việc kiểu như thấy khó khăn lắm đấy. Nói nhiều thèm làm gì. Mình làm tí lấy rau về dùng. Con ơi, làm mỗi hàng lúc đấy hả? Cả lúc này á? Cái này cũng nhổ đi á con. Trên vai tôi đánh vào rau xanh, này cà chua súng lơ với đôi con gà. Nè bà cụ nhà bé hát thì hay chưa? Nha. Hồi cô gái Trường Sơn bao đêm em đi mở đường cho từng chuyến xe anh có mang giọng hát niềm ngân xa. Tuổi thanh xuân đến với núi rừng, dù bom rơi nước rông nắng lửa, vườn hiểm nguy em băng băng qua mở đường cho chưa ra tiền tuyến. Anh băng có dốc đèo, anh băng có suối cao, đường em đi cho tràn niềm tin, như tình quê hương nâng bước chân đi. Đường em bao nghĩa tình, đường Nam Bắc yêu thương, đường Trường Sơn say chiến đấu khi miền Nam sáng trong lòng anh. Rồi, nè, đánh. Dạ. Ra. Con ơi, chút lơ này mình chém hết đi, để tối nay mình ăn con ạ. Chém đi, ăn thằng ấy, để dùng cái khác thôi. Lấy về cho bác đổi. Đau bụng không? Làm việc của bác. Tí là bảo là bác bắt làm thì tối đại đau bụng lại nói bác. Đi làm việc của bác chứ không. Thế bác thương bác bảo thế không được à? Phải nói gắt với bác à? Bác đi làm việc của bác đi, cái này để cháu làm, cháu phải làm cũng được, cái này cháu mệt Rồi rồi. làm con dâu bác không được đâu, là thế này. Đây con dâu của bác này, tiền này thế này cơ bạn. Tại nó không biết nói. Nói biết nói thế thôi.
ăn đi. Ngồi đây. Rồi. Để các ăn nhá. Bác ơi, bác chuẩn bị cái chuyện hôm qua bố cháu nói chưa? Bố cháu nói cái gì ấy? Hôm qua bố cháu nói là đám cưới đây. Bác không nhớ đâu. Cưới cái gì mà cưới? Có đồng ý nhau cưới đâu mà để bác mới nhớ. Mới sắm đồ. Ai cho cưới đâu mà sắm. Thế bố cháu nói thế bác chuẩn bị à? Không. Bác không nghĩ đến cái chuyện đấy đâu. Thấy hai mấy con này ở đây thì bực mình. Cháu nói cái gì làm nhảm hay làm thì làm đi. Làm nhanh lên xong còn đi lấy cháu về giòn chồng. Cháu đang làm thôi. Cháu đang nói cái gì ấy? Nói việc linh tinh cháu. Làm cho nhanh rồi là làm như kiểu người sắp chết ấy. Bác làm đi. Ừ, để bác làm. Nhé, kém cho làm cái này nhé. Phải thế này chứ. Làm. Làm thế này thế nào? Đây. Người ta phải làm thế này chứ. Không giờ hai luống kìa rồi. Đấy là có làm thôi. Làm từ từ nó cũng xong chứ việc gì phải. Khi nào mới xong? Không thấy con dâu của bác làm à? Đây, nhìn xem. Lấy cháu dùng vào đây. Cái gì làm khi nào mới xong? Cái này khi nào mới xong? Thấy sướng chưa? Thấy bác làm thế này thích chưa? Bác làm giỏi thì bác làm đi. Không giỏi có phải làm nó đủ mắt mới được. Con ơi, con đi lên cái chỗ trước mình ra đấy, con đi lấy cây rau về dùng cho để mẹ đi cuốc hết. Con ta đi nhé. Ở gần đây không? Bác ơi. Gì đấy? Bác khuyên anh bảo lấy cháu đi. Mà bây giờ cái chị Mận kia cũng đâu có con của anh Bảo đâu. Bây giờ cháu còn đang mang thai con của anh Bảo thì bác bạn nói anh Bảo lấy cháu thì chị đi có đẻ đâu. Cháu bị điên à? Chẳng qua nó chưa muốn đẻ thôi chứ, nó kế hoạch thôi chứ sao không có con. Ba cháu là bảo lấy con, lấy cháu. Cháu bây giờ đang mang thai con của anh Bảo gì nữa. Bây giờ chắc chắn là con của thằng Bảo chưa? Khi nào xét nghiệm đã, đúng con của thằng Bảo thì cái đấy bác mới nói chuyện với cháu. Bây giờ chưa biết con của ai, ba đừng có mà nắn gì bác không lý trí đâu. Sao không phải? Không phải đâu, bác nghĩ không phải đâu. Con trai của bác không làm thế đâu. Sao cái chị kia, đứa cháu kia cũng phải con của anh Bảo đâu. Không phải con cũng là cháu nội của bác. Cháu đang mang thai con của anh Bảo, bác không thương cháu ấy, thương cái chị Mận kia làm gì? Không biết nhìn người này. Không biết mặt mũi anh Bảo như nào mà nhìn thấy cái chị kia mà cũng lấy được. Chữa con người ta nữa, xong rồi không biết nói nữa. Cái cháu đây bình thường không lấy được chị kia. Cháu nói thế nào ấy, nó có con ấy là sự ép buộc nó mới có thôi, không phải là chỉ hoang. Nó có yêu đương ai đâu, chẳng qua cái đấy ép buộc nó mới có con với họ thôi. Không phải là đi yêu đương gì với thằng khác có đâu. Bây giờ cháu mang con của anh Bảo thì không lấy cháu thì lấy chị kia làm gì?
không tin chắc là con của thằng con trai bác đâu. Cháu là sẽ chữa con của người khác, cũng đừng có mà biết trách gì. Sau này con biết luôn, cháu biết luôn rồi, cứ xem đi xét nghiệm đi. Bác nhìn vào bác Bảo biết. là không đi xét nghiệm được còn. Đấy cứ bảo đi xét nghiệm sao cháu cứ chối. Thì bố cháu bảo thế rồi còn. Này bác nói này nhá, cháu không được xúc phạm đến con dâu của bác nhá. Chẳng quá nó không nói được thôi, nếu mà nó biết nói á, cháu là cái gì không bằng một tí của nó, một nửa của nó. Cháu có học thức thật nhưng mà cháu chứ không bằng nó đâu, bác nói thật đấy. Cái gì mà tốt đẹp thân lấy không để. Không tốt đẹp á, chỉ nó thiếu mỗi cái tiếng nói thôi, nó không nói được thôi. Còn ngoài ra nó tốt lắm, không như cháu đâu. Cháu làm sao? Đấy làm mỗi tí này cũng lười. Thì cháu làm được 2 luống này tại bác cứ nói nhiều chứ. Nói cái gì bác bảo làm nhanh đi, xong đi lấy con giống về là dùng, lấy con dâu về là dùng, có gì sai đâu. Cháu đang làm thì bác cứ nói thì bác làm cho nhanh. Bác nói trước đấy, không được xúc phạm đến con dâu của bác đấy. Nếu mà nó còn nói nữa thì bác đuổi đi lúc nào không biết đấy, không cho ở đây nữa đấy. Không nói gì xúc phạm đến cái chị đấy đâu. Đấy lúc nào cũng khuyên rằng bảo anh Bảo bỏ nó đi lấy cháu, đấy chẳng xúc phạm à. Cháu cũng chịu bác thôi. Nói một tí nào cũng đuổi. Vì cháu là không mang thai con anh Bảo á, cháu ở nhà cháu còn sướng hơn. Ở đây cho nhà bác bắt nạt như thế à? Không phải là bắt nạt, cháu cứ lúc nào cũng nói xấu con dâu của bác thì bác chẳng nói thế. Cứ xúc phạm đến xem, bác cho đuổi cháu đi luôn đấy, không cho ở đây luôn. Đuổi. Bây giờ muốn ở đây phải ngoan, phải theo chị con dâu của bác mà làm, không được xúc phạm đến nó đâu. Nó tốt với cháu thế này là quá lắm rồi đấy. Cháu xem, ai là bảo có con với chồng mình là cho về ở nhà chung, cháu xem tốt thế nào nữa. Ai như thế này được. Nếu mà như bản thân bác không cho ở được thế này đâu. Chẳng qua con dâu của bác thôi. Không là phải tại anh Bảo, vợ cho ở là chồng mới dám cho ở. Bây giờ thì cứ trách nó làm gì, nó quá tốt với cháu rồi đấy. Cho nên nhà Bảo cứ ở nhà không đây. Chào chị nhá. Vâng. Con. Sao con không ủ Lấy con cuốc xong rồi bác bảo cho bác làm. bà cuộc quốc gì bà cũng Lúc Có 2 nãy luống ở đây không bác tức là bảo. đúng chưa? cháu cũng hộ rồi mà sợ đau bụng tối hay là đau bụng không thì không cho thuốc rồi. Đấy, thế thì tôi hài lòng đấy. Gì đây? Sang đây muốn trao đổi với chị với chị Diệp nhá. Đi về nhà đi. Vâng. Bố già bố có bảo ở nhà không? Làm chưa về à? Đi vào nhà đi. Tôi trao đổi với chị một ít việc. Vâng, vào nhà đi. Chào bà nhá. Vâng, cháu không ngại. Ông chồng, đúng nhá. Vào đây ngồi đi. Đây ở đây lại mất điện. Này mới tiện à? Vâng. Dưới thì cũng sáng nay mất. Vâng. Thế bác đến đây có việc gì ấy? Đây tôi cũng lên để trao đổi với chị này. Ở nhà, thế thì tôi cũng lên luôn.
có bà nữa, Vâng. với cháu mượn nữa, con tôi cũng đang ở đây nhỉ. Đấy, bây giờ Vâng. tôi cũng trao đổi chị này, tôi lên thì tôi có xin ý kiến của bên của cháu Bảo ấy, ngày năm sinh của nó thế nào để tôi đi xem ngày để tổ chức đám cưới ấy. Cưới xin cái gì bác? Con trai tôi đã cưới vợ rồi chứ, kết hôn rồi chứ, bây giờ còn cưới xin cái gì? Bây giờ đấy nói với chị này, bây giờ nó chính thức là bây giờ con trai của chị đấy thì nó cũng có cái lối nó nhận rồi, chính xác là con này đi với con này, con gái của tôi rồi, gái của tôi cũng có cái, nó nói rõ ràng với tôi thế, bây giờ con trai của chị nó cũng đấy. Chỉ qua là không ấy thôi, chị chưa biết thôi. Không phải đâu, bác nói thế này tôi không phải, con trai tôi không bao giờ là giấu cái gì mẹ nói với bác đấy. Nếu mà nó nhất trí, nó nhất trí cưới với bên kia thì nó sẽ bảo mẹ, nó không bao giờ là nó giấu mẹ này đâu. Cái này chắc nó chữ đâu, bác nói thế nào ấy chứ. Hôm nọ tôi sang tôi cũng nói chuyện luôn mà, hôm đấy là cháu nó đi làm chưa về tôi cũng nói chuyện với cả đấy cả chị nghe đấy. Hôm qua tôi hôm kia hôm nào tôi cách 3-4 hôm trước đâu lên rồi cũng nói chuyện này. Bây giờ nói với bác á, còn bác phải xin ngày tháng năm sinh thì tôi chưa cho được đâu. Bây giờ phải có con trai của tôi ở đây tôi mới dám cho bác được. Bây giờ tôi ra đấy, hôm nay tôi ra đến lần này cuối cùng rồi, tôi xin được cái ngày năm sinh của cháu Bảo bao nhiêu, ngày xin ngày bao nhiêu, ngày tháng bao nhiêu, bố mẹ ngày bao nhiêu để tôi còn biết tránh xem ngày cưới đấy nhá. Tôi có biết tránh ngày cưới ấy. Và không cưới vào cái ngày của mẹ của Bảo này, ví dụ là vợ cả này năm sinh bao nhiêu ví dụ thế. Đấy, với bà đâu làm kiểu phải tránh ra phải không? Thôi, cái này tôi chưa nhất trí đâu, nói với bác ấy, tôi chưa nhất trí đâu. Khi nào có thằng Bảo ở đây nói thế nào với mẹ, có thực sự thế này không tôi mới cho ngày tháng năm sinh của con của tôi cho bác. Em cũng nói với chị này, chị để con ra chị không biết tính con nào đâu, con làm gì con chị có biết đâu. Với con trai của chị đi làm thế này chị nếu đâu phải có trách nhiệm với sống trách nhiệm với con này. Đấy, con này nó bảo bố thế, bây giờ chị cũng không chống được cái vấn đề này. Tôi cũng không ép của cháu Bảo lấy con sinh này đâu, nhưng mà chính thức là nó đi với con này, con gái của tôi mới có con. Đấy, bây giờ tôi cũng nói thật với chị thế. Đấy. Bố làm nào sao lại làm vợ? Có lẽ làm gì bố phải làm nào đi cho chị đi. Bỏ anh Bảo đi lấy con làm vợ cả chứ nhìn cho con vợ hai. Bố là bố con nói với con này. Đấy, bố là bố có cả mẹ Bảo đây. Đấy, vợ cả Bảo ở đây nhá. Nhưng mà là đấy bây giờ là bố không biết nói đâu, bây giờ là chắc là bây giờ là bố lên là lần này bố xem lấy cái ngày cưới đấy, xem ngày tháng của năm sinh cháu Bảo đây này, đấy với mẹ nó để cưới năm cưới nó không tránh cái ngày cưới vào cái ngày sinh của gia đình nó, đúng không? Bố làm thế nào để anh Bảo ly hôn cái chị này chứ bây giờ anh Bảo cũng đang có vợ làm sao mà lấy được con. Rồi con của con càng ngày một lớn lên rồi bây giờ anh có bỏ cái chị kia đâu, sao mà lấy được hai người làm gì sao mà lấy được. Cái này bố không biết tính nhá. Đấy, con ở đây được bao nhiêu ngày nó hai vợ chồng nó sống kiểu gì? Ở gần 1 tháng này bố nói rồi mình không biết à? Ừ? Bây giờ làm nào con gì nhé, con lại làm vợ bé à? Đấy, bố cái việc đấy nhá, con nói thế là bố bảo con này cái việc đấy bố để bố làm việc. Đấy, hôm nọ con bảo bố thế mà chính xác thế rồi, bây giờ nó phải nhận phải không? Cả nó bỏ vợ cả không bỏ tôi không biết được chưa? Bây giờ bắt buộc phải lấy ngày sinh của thằng này để tao đi xem ngày cưới đã. Bảo con biết này, chị biết này nhá. Đấy, hôm nay tôi chỉ xuống đây chỉ lấy cái ngày sinh năm sinh của cháu Bảo này thôi để đi xem ngày cưới của con đây này. Đấy, xong với năm sinh của các chị này, ngày ông mất thế nào đấy, ngày đấy chị phải thống kê cho tôi để tôi đi xem tránh cái ngày đấy. Đấy, nhưng mà cái thứ hai nhá, sinh nó phải ở đây, không phải đi đâu cả, được chưa? Đấy, mà ở đây ở với Bảo đây này, cháu Bảo này nó đi làm kệ nó, cứ ở nhà với vợ cả nó cứ làm gì cứ làm, mẹ nó ở đây là mình đỡ được bao nhiêu đỡ được chưa? Đó, có gì qua điện thoại chỉ cho bố cái. Bố đi lại vất vả lắm chứ.
đi 20-30 cây 20 cây đến đây về suốt ngày chạy tuần 2-3 tuần để chạy một lần này có mà sống nào được, một mình bố mà bà mẹ giờ bà cụ già rồi ở nhà làm được cái gì đâu, còn trực bà nữa, mẹ của con lại phải đi vắng nữa làm gì được. Bố yêu cầu là cho con lấy được trùng nhanh để đỡ được cho bố để thế nào hay như thế chứ. Hay là bố bảo anh Bảo đi về nhà xong rồi đám cưới ở nhà mình đấy chứ. Ở đây con không thích xem mặt chị này đâu. Chị này lúc nào cũng đi làm với chị xong mặt chị về xong mách anh bảo là con làm cái này làm kia chị đấy. Con không thích ở đây đâu. Mấy hôm nữa nói với anh bảo là đi làm rể nhà mình rồi đón anh đi về nhà mình ở đi. À chả thế, bây giờ bố bảo này, bảo con nhá, không nhất với con này. Đấy cả mẹ bảo ở đây nghe nhá, với vợ cả nó này, với bà cụ nữa, phải không? Tôi đi hỏi ngày sinh của cháu Bảo này nhá, coi như là tôi đón rể đấy, đón cháu Bảo về nhà với mình ở đấy, hiểu chưa? Đấy thì bố mới đi hỏi cái ngày năm sinh của nhà bên này chứ không bố đi hỏi làm gì. Đúng ra thì nó phải đi hỏi năm sinh của các con này đấy, nhưng mà tôi đón rể tôi phải đi hỏi bên này, được chưa? Bố phải đi làm như thế, làm đúng cái phong tục của người mình ngày xưa đấy. Đấy. Đấy tôi nói chuyện với chị này, thì bây giờ nhá, mình là có tuổi rồi, nếu các cháu nó cái gì nó làm sai mình biết, phải không? Thì bây giờ tôi nhá, hôm nay tôi xuống đấy, ý của tôi xuống là coi như là tôi xuống đến nhà chị đấy, hôm nay xuống thì may cả chị ở nhà, phải không? Đấy, nhưng mà có biết các cháu nó bố trí ở gì. Đấy, tôi xuống đến đây, bây giờ ta xuống bảo chị này, chị đấy thống kê cái chỗ năm sinh của cháu Bảo này, năm sinh của vợ cả nó này, năm sinh của bà, ví dụ bà cụ cũng cụ chết đấy, hả? Đấy với chị đấy, năm sinh bao nhiêu, ngày bao nhiêu ở đấy, chị thống kê cho em cái, để em về em xem cái ngày cưới để không vào của gia đình của chị. Đấy, chỉ cho các cháu nó tốt cho nó thôi. Đấy. Nói với bác cái này, hai bố con bác này điên hết rồi, đùng một phát thì xuống đây mà đòi lấy ngày cưới, đòi lấy năm sinh. Tôi không nhất trí đâu, bây giờ con trai tôi không ở nhà, đi làm vắng mặt thế này, đùng một cái bác xuống hỏi tôi lấy ngày tháng năm sinh, ai đồng ý cho bác cưới? Bây giờ ai đồng ý đã, tôi hỏi đấy, ai đồng ý cưới con trai tôi đã? Mà cho đó cháu sinh á, được voi đòi tiền nhá cháu nhá, đừng có mà mơ. Còn bảo bỏ con dâu bác đi làm vợ lẽ vợ cả cái gì? Bác từ lúc nãy bác không nói nhá, bác nghĩ rồi nhá. Không phải Còn lâu, thế à? còn bảo lấy con trai của bác đi làm rể còn lâu, bác mới cho. Nói với bác thế, bác không cảm, ai cũng người già thật rồi. Bây giờ làm thế này quá đáng với gia đình đây rồi đấy. Nói thật ra là thế đấy. Coi tôi không ra gì rồi đấy. Đấy tôi muốn nói với chị này, nhưng mà chị cũng phải mở cái lòng thật rộng vào, chị cũng không để khét lắm, hiểu chưa? Cái này tôi biết Đấy, rồi, tôi hiểu phải rồi. biết thế. Nhưng mà đúng ra bây giờ chỉ nói thế tôi vẫn nhất trí thôi, nhưng mà tôi phải là trong cái 4 năm rồi, bây giờ tôi phải làm thế nào làm cho nó xong cái chương trình công việc này, chứ không phải xong năm khác thì nó khó. Cái đấy thì nó để ra nó khó lắm. cái đấy thì việc của nhà bác. Còn riêng bên tôi, khi nào đi xét nghiệm về đúng là cháu đích tôn của tôi thì tôi nhất trí, tôi cho cưới luôn. Bác không xem ngày cưới, tôi cũng đi xem ngày cưới luôn. Tôi nhất trí luôn, cho thằng này lấy hai vợ luôn. Nếu mà đúng thật là con của nó, tôi cho lấy luôn, không cấm gì. Cho nó hai vợ nó mới biết đời. Nhưng mà bây giờ chưa biết là đúng con của nó hay không thì tôi không nhất trí. Thế cũng nói được à? Tôi nói với chị này nhá, con trai của chị nó làm thế nào nó phải chịu hậu quả cái đấy. Đấy, nhưng mà chị bây giờ cứ chống cái đấy làm gì? Nhưng mình phải biết như thế mình thế nào. Ra chị cứ khăng khăng không phải như thế, nhưng mà chính sức con gái tôi cũng bảo thế không. Con trong cháu Bảo này cũng 99% rồi. Đấy, cho nó 100% được, nhưng mà nó đang băn khoăn là có một con vợ nó, con vợ cả kia nó có chứ không là 99%. Của tôi biết chứ, của tôi giám sát tôi biết chứ. Tôi về 2 lần ăn cơm thì tôi biết ngay. Đấy. Tôi cũng không ép nó đâu, mà chính thức như thế đấy, sự việc nó cứ như thế này. Đấy, con gái của tôi không phải cái này người thừa đâu. Rồi cháu bảo nó đi nó phải có trách nhiệm. Đấy. Chị cứ khăng khăng chị nói thế có nói được thì tôi không nhất trí đâu nhá. Tôi nói với chị thế. Bởi vì của tôi là tôi với chị là coi như là cũng chả cách bao nhiêu xa đâu. Cách 2 năm là vẫn là tôi già hơn chị tí tôi không quan trọng, nhưng mà tôi là bây giờ có thì chị cũng có tuổi, tôi cũng có tuổi, tôi làm gì tôi phải xứng đáng một con người bố mẹ, phải không? Này,
tôi nói với bác ấy, bác có căn cứ gì mà cưới con trai tôi với cái Sinh. Con trai tôi đúng ngủ với ba tối thôi, nhưng mà lúc ấy nó mất trí thật, nhưng mà nó làm cái gì nó phải biết chứ. Bây giờ cứ bảo có con với nó mà bảo đi xét nghiệm thì bác bảo không cần đi xét nghiệm. Thế tôi nói với chị nhá, tôi cũng cắt lời chị luôn, các cái lời của chị nói đấy, nói chị nói chưa hết nhưng mà tôi cắt luôn. Cứ nói đi. Thì cái đấy nó có biết gì đâu. Con gái của tôi nó bảo nó vừa hành kinh xong thôi, vừa hành kinh xong được cách được một ngày thôi, mày nó đi ngủ nó 3 tối nó chẳng có con. Nó về nó Nói bảo với chị thế, đâu bố tôi báo cáo của tôi thế, tôi bảo đấy phải thế chắc thế không. nó về nó bảo tôi cắt lời bác bây luôn. giờ tôi nói với chị này thì phải về cái gì cái gì phải biết chứ. Về nó Cái bảo đấy nó có biết gì. có ngủ với cháu Sinh đâu, lấy chăn về ngăn thôi. Nó có ngủ với chung màn đâu, chung chăn đâu. Không biết đâu được, cái vấn đề đấy mình có cầm để cho chúng nó đâu. Đấy thì bây giờ con Sinh bảo đấy như thế đấy, rành có con thế rồi. Thì bây giờ tôi nói với chị trên cắt lời chị thôi, nhưng mà chị phải thông cảm tôi nhá. Dấu là như thế rồi, bây giờ chị không chống được đâu. Bố con bác nói thế nào chứ. Bây giờ cứ chờ đi xét nghiệm về đúng là con thai này là của con trai tôi thì tôi nhất trí luôn. Bây giờ bác bên kia với là cái sồn đòi cưới cái gì. Bây giờ chưa biết là cháu Sinh đi với ai có con, chưa rõ là con của ai. Về đúng con trai của tôi đi, cháu Sinh lấy về đấy ngủ 3 tối thật. Nhưng mà đánh ghé 3 tối ấy là có con ngay à. Sao mà bác nắm được cái này. Bây giờ một lúc thì bây giờ nhà tôi còn nuôi cháu Sinh ở đây đó. Còn bác ở trên kia cứ đòi sồn đòi cưới cái gì. Chị nhá, mình người lớn rồi mình không muốn trao đổi nói chuyện nhiều đâu, hiểu chưa? Mình là người lớn mình không nói chuyện nhiều, mình chỉ nói là công việc mình thế nào là mình cầm được chắc thế, mình sẽ nói chuyện rõ ràng như thế, hiểu chưa? Đấy, chứ không phải là đi bình luận để tránh nhau, chửi nhau ở chỗ mình chị em mình đâu nhá. Nhớ rồi. Đấy, của tôi không đơn giản thế nào luôn. Nhưng mà bây giờ á, nói ra với bác á, tôi ngắt lời thế này, đáng nhẽ con trai tôi phải ngồi đây, bác về xin ngày tháng năm sinh thì tôi nhất trí, nó đồng ý thì tôi đồng ý. Bây giờ nó hội nhà bảo ép tôi lấy cái gì, nó không đồng ý thì sao? Mà sau này không phải con của nó thì sao? Bác tính thế nào? Cái đấy thì rõ ràng rồi, nói với chị Bác nhiều chắc lần. chắn chưa? 99% rồi. Bởi vì tôi vừa nói một câu với chị đây, nó vừa hành kinh xong, nó bảo con gái của tôi vừa bảo tôi hôm nọ nó bảo bố thế, bảo con vừa hành kinh xong được có một ngày thôi, thằng Bảo về đấy đến đây không, nó vẫn nó ngủ 3 tối như thế, nó như là không, từ đấy thì không có nữa. Thì chính xác của nó còn gì nữa. Bác Thì tin, tôi mới khẳng định tôi làm việc như thế này. bác tin con gái của bác lắm. Nhưng mà nhá, bây giờ tôi nói Vì thế con này. tôi để ra tôi nói gì tôi biết vì tôi rồi. nuôi từ bé cơ mà. Biết rồi, Chị biết đâu. nói đến con ai cũng biết sót biết đau. Ví Tôi dụ biết thằng rồi. Bảo ví dụ chị để ra, nó nói gì chị phải nghe phải không? Nói đến cái gì thì Đấy, con nhưng của mà mình cũng nó biết. láo cái gì chị biết phải không? Đấy, như con cái của tôi nhá, nó láo gì tôi biết. Nó như thế. Nó có gì đâu, nó có người nó ăn học đàng hoàng chứ cái của tôi đấy. Còn là cái nó bằng của nó là nó lại trung cấp thôi chứ không được mà. Bây giờ á, nói với bác cái này, nếu mà tôi nói thì bảo hơi quá với bác với lại cháu Sinh. Đấy. Nếu mà sau này đi xét nghiệm mà không phải con của con trai của tôi á, bác với cháu Sinh phải bồi thường nó đấy. Cái kiểu này đấy. này Không có đâu, chỉ 99% đấy. Xấu hổ lắm chứ. Còn bạn bè nó đâu. Nó có Thế bây giờ nhà bác làm như anh thế em là bên cháu ngoại biết nó xấu đâu. hổ à? đấy sáng xấu hổ à? Thế bố thấy chưa? Họ cứ sĩ diện xong rồi sợ nhà họ xấu hổ, còn nhà mình thì sao? Đấy. Nó cũng bắt mình đi xét nghiệm xong rồi. Bây giờ bố mới nói ở đây, vừa nói với mẹ Bảo đây. Rõ ràng thế rồi bây giờ xét nghiệm gì? Ngày to ngày rồi. Sắp tôi nghỉ về tháng sau, tháng nữa là để ra rồi. Thì hết tháng này bố phải cưới trước 1 tháng. Chưa để nhưng mà nó ngày to ngày rồi. Thì bố phải làm việc nó nhanh đi chứ. Đấy, bác nói sai chưa? Con bảo chưa đến ngày Thì đẻ mà con bác bảo bảo đẻ. đấy, chị nghe nhá. Hôm con bảo bố thế bảo đúng 100% thế, bố cơ mà cũng này ấy đâu. Bố người cầm gì đây? ấy cơ mà biết thế cơ mà. Thì buồn cười lắm là mình ở đấy mặt cười. Thì phải làm cái Chẳng gì cười, chưa đến ngày đẻ bảo đã sắp đẻ, ai mà chẳng cười. đấy, nó phải thế chứ. Tôi nói với bác thế này á, bây giờ mai lấy cháu Sinh đi xét nghiệm á, nếu mà không phải đứa con này là của con trai tôi thì gia đình bác phải chịu trách nhiệm đấy, bồi thường con nhà tôi đấy. Còn chi phí hết bao nhiêu thì nhà bác phải chịu trách nhiệm hết. Chị này
tôi cứ tôi thôi, vì tôi cũng cách chị mấy, chỉ cũng cách tôi cách chị mấy tuổi thôi. Đấy, cứ xưng hô đó mà, xưng không hô sao cho nó đâu xứng mà. đáng thôi nhá. Đúng rồi. Mà tôi nó sướng hơn nhá. Vâng. Đấy, bây giờ nhá, cái chị cứ đòi đi xét nghiệm, nhưng bây giờ con nó đã đẻ ra đâu mà xét nghiệm mà. Đấy, một anh đấy, một tôi đấy, chính xác là tôi chẩn đoán con gái của tôi là tao chẩn đoán như thế, tao làm việc như thế thôi. Tôi không bắt nạt của cháu bảo làm gì. Nó được làm nó phải chịu nhá, không phải là như thế đâu. Cô nó ăn học đấy mà tôi nói thế mà không được làm thế là mà nó có màng nghe. Đấy, nó nghe đấy. Đấy, cái chi phí làm cái gì tôi khắc chịu, nếu mà nó không đúng nhá tôi khắc chịu. Nếu mà tôi đúng thì bây giờ chi phí bên chị làm nào. Đấy, chị cứ khăng khăng chống bọn em thế nhá. Tôi trao đổi với chị ấy rõ ràng thế. Tôi hôm nay tôi về xin ngày ấy thôi, ngày của sinh của cháu Bảo với của gia đình mình thôi. Ví dụ là bà này chết ngày nào, đấy, ông ấy ví dụ thế. Chị sinh ngày nào để tôi xin đi cái giấy cái năm sinh của trẻ con đấy. Các cháu để tôi đi xem ngày anh chị ấy đi cưới thôi. Nó đỡ phải vướng mắc vào đấy, không? Đấy, tôi làm chính xác lắm, tôi không phải là đi ôm đi ép tôi thế này kia nhá chị nhá. Thế tôi nói với chị thế, chị phải lượng, chị phải nghiên cứu nhá. Tôi nói thật với ông ấy, bây giờ con trai tôi không ở nhà, tôi không đồng ý lấy, tôi không biết đâu, lấy ngày tháng năm sinh của con tôi cho ông đâu. Ông ấy chờ đến khi nào con trai tôi ở nhà thì ông lên gặp cả Bảo nữa là nó đồng ý thì tôi mới cho ông được. Bây giờ thì tôi không nhất trí đâu, không cho ông được đâu. Thế bà bây giờ chị không nhất trí rồi gì? Tôi không nhất trí lấy đâu. năm sinh giết từ cháu tôi lại đi xem ngày nói gì? Vâng, tôi không nhất trí đâu. Khi nào nó ở nhà tôi hỏi nó đó, xem thế nào đó. Thế cũng Nó được. nói với mẹ cho thế Bảo nào về đấy. nhá, bảo cho Bảo gọi cho chú nhá. Mẹ bố sinh nhá thì tôi mới Được xuống rồi. nhá. Vì tôi không thời gian lên nhiều việc này đâu. Đấy, hôm nào con trai tôi về thì tôi sẽ gọi cho. Đấy. Mà có cho sinh ở đây rồi. Nếu mà con trai tôi về, con của ông có gọi cho ông. Đấy, bây giờ nhớ tôi với chị nhá. Tôi chỉ nói thế tôi nhất trí rồi, tôi cũng không nói nhiều đâu. Thì tôi cũng về thôi, bởi vì tôi cũng thời gian nó cũng gấp lắm nhá. Ừ, ông cứ về đi. Bây giờ con nhá, con cứ ở đây để Bảo nó chăm sóc cho. Cái việc đấy để bố lo. Tết tới này bố sẽ đón thằng Bảo về làm rể với nhà mình đây này. Đấy. Không phải đơn giản đâu. Lấy được thằng Bảo đấy thì tốt đấy. Con à, bố không phải là thế đâu. Ý của bố thế đâu, bố thích nhất thằng này đấy. Mà nhìn cái phóc của nó không phải đơn giản đâu. Thế tôi về chị nhá. Vâng, ông về đi. Chào cả nhà nhá. Tôi không nói nhiều đâu, thế thôi. Không xin được cũng giấy cái ngày sinh của các cháu rồi tôi về thôi, mai ngày kia tôi xuống nhá. Tuần nữa. Bố đi về cẩn thận nhá. Bố về đấy. Cái gì con ở đây nhá. Cháu, bác hỏi cháu như sao bố cháu lại quá đáng thế. Đùng một phát thì xuống hỏi lấy ngày cưới của ngày tháng năm sinh của bác với là con trai của bác. Hỏi bảo cưới luôn. Bác không nhất trí đâu. Nói thế nào thì nói thôi. Kể cả hàng có mặt thằng Bảo ở đây bác cũng không cho lấy. Bác không nhất trí luôn. Mà nếu sau này á không phải đứa con này của con trai bác thì cháu phải chịu đấy. Bác nói nhiều lắm rồi đấy, cái câu này đấy. Bố cái gì? Bố cháu nói như thế chả đúng à? Bác nào cũng đền bù. Mấy cái chuyện nói đi nói về lắm gì. Nói cho bác biết này, với chị biết này. Chị kia làm gì mà làm được như cháu. Đây này, bụng cháu đang lớn dần đây này. Con của anh Bảo đấy, con của ai đâu. Chẳng qua nói chứ muốn đẻ chứ. Làm gì mà không có. Có thế này là tốt lắm à. Có thằng Tử về nhà người ta ở xong là còn khoe khoang cái bụng. Con của anh Bảo gì nữa? Cùng nào cũng con anh Bảo. Nếu mà không phải thì cháu phải biết với nhà bác. Nói trước cái này. Bồi thường bao nhiêu không đủ để xóa lỗi cái mặt của con trai bác. Cứ xem. Lúc nào cũng con trai anh Bảo đi xét nghiệm thì không đi. Thì tôi đang ở trong bụng này đi xét nghiệm cái gì? Đến ngày tháng không đi được hết. Nói chuyện với bác lùi kinh tế dân Bảo một ở đây với bác như thế này á, từ bây giờ đến lúc đẻ ra cái đứa con này á, chắc cháu cũng không nên người đó. Nói chuyện đâu xong rồi suốt ngày mắng, xong rồi nói mấy cái chuyện bồi thường.
cháu không ở được với bác đâu. Bác liệu mà đi về sớm đi. Đấy, đi hộ con dâu bác chồng nhau đi. Không Chồng ở thôi, gì không, bác? không ngồi đây thôi, đi hộ đi. Định lên nhà ngủ à? Bác tự đi mà chồng. Đấy thì ra vườn đi, lên nhà làm gì? Cháu không thích đi, bác chửi cháu đi à? Đấy, lúc bố ở đây thì vâng vâng dạ dạ, bây giờ bố đi là khác một tính một nét rồi. Sao cái lúc bác nói chuyện với bố cháu sao không nói chuyện như thế với cháu? Chẳng nói. Chết rồi. Cái kiểu này khi nào mới kết thúc được đây? Con thì một tính, bố thì một kiểu. Nhưng mà không biết cái thằng con trai mình không phải là con của nó thật không? Hay thế nào? Nếu mà phải con của nó thật thì bây giờ mình tính thế nào đó với đứa con dâu của mình đó. Nếu mà không phải thì càng tốt cho mình thôi. Nhưng mà mình tin chắc không phải đâu. Con mình không làm thế đâu. Tin cái thằng này nó không làm thế. Nó sống thế nào mình biết chứ. Không bao giờ nó giấu giếm mẹ chuyện gì đâu. Con ơi, để mẹ hội dùng. Ngồi cái với bọn đấy mẹ bực lắm. Dùng cho nó xong đi con ạ. Kệ thôi con ạ, hai bố con nó thích làm thế nào là làm thôi. Còn bây giờ cứ chờ lấy kết quả về xét nghiệm này đã, mình hãy tính sau. Mà nó nói thế con cũng đừng buồn nhé. Không bao giờ mẹ chấp nhận cho nó lấy nó còn đòi là làm vợ cả con, nó không cho nó chịu làm vợ lẽ, nó còn nói với bố thế, lúc đấy mẹ còn bực lên rồi đấy. Cả lẽ cái gì mà cứ chờ kết quả đã, hãy nói sau. Mọi chuyện cái gì chưa rõ ràng thì làm cái gì chẳng có ích nghĩa gì đâu con ạ. Mình cũng không lo đâu. Mẹ tin chắc rằng là con trai của mẹ không phải con của con trai mẹ đâu. Máy gì nó múc đấy, nó múc đất kìa, nghe không? Kìa. Nó bùng đi, nó bùng đi. Dạ được chưa? Bác Bụi đâu ấy? Đi chơi. Bò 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 đi đâu? Bò đi đâu? Đi mẹ kìa. Đi ra kìa. Bác Cụ ở đây á? Xem vườn rau mẹ á? Cái đi kìa. Kìa kìa. Ra kia đi. Nhìn thấy bé Nga đáng yêu quá. Bây giờ biết hết rồi, dắt bà Cụ đi chơi. Thôi con ạ, mình chưa chuyện. Mình cứ ra bên gia đình mình yêu thương hạnh phúc là được rồi. Mình sẽ vượt qua hết con ạ. Không phải lo đâu. Bây giờ em bé Nga cũng lớn rồi, biết đi chơi rồi, không quấy nhiễu rồi. Chắc chắn.
châu cho kiện châu trên này châu mấy đuôi này thì châu để vậy cái này cũng châu với mấy đuôi châu đấy châu ôi ôi châu ơi ta bảo châu này châu ra ngoài ruộng châu cày với ta cái cày nông nghiệp vốn ra châu đây ta nó ai mà còn công bao giờ cây lúa còn bông thì còn ngoằn của ngoài đồng châu ăn đi xem đấy châu trên bò châu mò trên đồng cạn dưới đồng sâu con gà kìa